Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau xem xét một bản thảo truyện thiếu nhi, tựa đề là Black Whisker học bài học làm mẹ. Câu chuyện kể về một cô mèo mẹ vì lo cho đàn con nên cứ liên tục chuyển nhà, để rồi cuối cùng nhận ra nơi tốt nhất lại chính là ngôi nhà kho ban đầu. Vâng, và tôi nghĩ là chúng ta có thể bắt đầu ngay với điểm đầu tiên, đó là nhân vật mèo mẹ. Dù là trung tâm, nhưng mà lại thiếu đi một chút chiều sâu, để câu chuyện có thể thực sự, gọi là, vang vọng hơn với cả trẻ em và phụ huynh. Đúng vậy, đó cũng là cảm nhận đầu tiên của tôi. Hành động của cô ấy thúc đẩy toàn bộ câu chuyện, nhưng dường như chúng ta chỉ thấy được cái bề nổi thôi. Hmm, Cô ấy cứ lặp đi lặp lại việc xin lỗi rồi hứa hẹn, rồi lại tiếp tục hành trình. Tôi tự hỏi liệu có phải tác giả quá tập trung vào góc nhìn của mèo con không nhỉ? một quan sát rất tinh ấy. Đến nỗi chúng ta mất đi cái nội tâm của người mẹ. Chẳng nói, mẹ đã tìm được một ngôi nhà tốt hơn mà không có một lý do nào cụ thể cả. Đúng rồi. Điều này vô tình khiến hành động của cô có vẻ bốc đồng, thậm chí là thất thường, hơn là xuất phát từ một nỗi lo lắng sâu sắc mà chúng ta có thể đồng cảm. Chúng ta thấy nỗi sợ của mèo con thì rất rõ, sợ bão, sợ chen chúc, nhưng nỗi sợ của người mẹ thì lại rất trừu tượng. Vâng, tại sao cô ấy lại bất an đến vậy? Điều gì ở nhà kho khiến cô ấy không yên lòng? Và khi thiếu đi cái tại sao đó, thì bài học cuối cùng nó có vẻ hơi khiên cưỡng, giống như một lời khuyên đạo đức áp đặt lên nhân vật hơn là một sự giác ngộ tự thân. Đúng vậy. Vậy thì, đề xuất ở đây là gì? Làm thế nào để lấp đầy khoảng trống đó mà không làm câu chuyện phức tạp quá cho trẻ em? Tôi nghĩ câu trả lời nằm ở nguyên tắc kinh điển thôi. Cho thấy, thay vì chỉ kể, chúng ta cần cho cô ấy một động lực hữu hình, một nguyên nhân cụ thể để người đọc, đặc biệt là các bậc phụ huynh ấy, có thể gật đầu đồng cảm. À, tôi hiểu rồi. Và nó không cần phải là một đoạn giải thích dài dòng đâu. Chỉ một chi tiết nhỏ, tinh tế ở đầu câu chuyện là đủ. Tôi hình dung ra rồi. Thay vì để cô ấy hành động vì một nỗi lo mơ hồ, chúng ta gieo một hạt giống lo lắng cụ thể. Chẳng hạn như thế nào nhỉ? Chắc chắn rồi. Hãy thử tưởng tượng một cảnh mở đầu như thế này nhé. Một buổi sáng, tiếng máy cày của bác nông dân gầm lên ngay ngoài cửa nhà kho, khiến Black Whiskers giật mình. Ồ, Cô vội vã che chắn cho đàn con. Cô lo rằng tiếng ồn và sự hỗn loạn đó sẽ làm hại đôi tai non nớt của chúng. à, một chi tiết rất đắt giá. Chỉ một khoảnh khắc đó thôi đã biến hành trình tìm nhà của cô ấy từ một hành động có vẻ thất thường Vâng, thành một nỗ lực rất dễ hiểu để bảo vệ con cái khỏi một mối nguy rất thật. chính xác. Nó không còn là sự bốc đồng nữa, mà là phản ứng của một người mẹ. Hoặc không nhất thiết phải là máy cày, có thể là một con chuột lớn chạy qua hay là cô người thấy mùi hóa chất lạ. Bất cứ thứ gì cụ thể. Đúng, bất kỳ một tác nhân cụ thể nào cũng được. Mấu chốt là nó mang lại cho hành động của cô ấy một sự chính đáng. Tôi hoàn toàn đồng ý. Khi đó, bài học không chỉ đơn thuần là đừng thay đổi thất thường, mà là một bài học về việc học cách chấp nhận sự không hoàn hảo. Đúng vậy, đúng vậy. Người mẹ nhận ra rằng không có nơi nào là hoàn hảo, và việc cố chạy trốn khỏi mọi rủi ro nhỏ nhặt lại vô tình đẩy con mình vào nguy hiểm lớn hơn. Chính xác. Sự giác ngộ của cô ấy sẽ không phải là mẹ sai rồi, mà là mẹ đã hiểu ra rằng sự an toàn lớn nhất không phải đến từ một nơi chốn hoàn hảo, mà là từ sự ổn định và tình yêu thương. Điểm phân tích về động lực của nhân vật thật sự rất hay, và nó cũng làm tôi nghĩ ngay đến hệ quả của những hành động đó, tức là cái cấu trúc lặp đi lặp lại của câu chuyện. Vâng, Chúng ta hãy xem xét kỹ hơn cách cấu trúc này hoạt động và liệu nó đã phát huy hết tiềm năng hay chưa. cấu trúc lặp lại của câu chuyện có tiềm năng lớn để tạo ra sự căng thẳng và bài học sâu sắc hơn. Nhưng mà hiện tại thì nhịp độ nó còn khá đều, nó thiếu đi cái sự leo thang kịch tính. Tôi hiểu ý chị. Về lý thuyết thì sự lặp lại trong chuyện thiếu nhi là một công cụ tốt. Đúng, nó tạo sự quen thuộc. Mỗi lần di chuyển có cảm giác như một sự khởi đầu lại từ đầu thay vì là một bước đi xuống một con dốc ngày càng nguy hiểm hơn. Đó chính là điểm yếu. Mức độ nguy hiểm nó không tăng lên đáng kể. Thậm chí có thể nói, cơn bão ở lần chuyển đầu tiên tại hiên nhà lại là sự kiện kịch tính và nguy hiểm nhất trong cả câu chuyện rồi. Đúng vậy. Những vấn đề sau đó, chuồng gà đông đúc hay con chó to lớn nhưng mà thân thiện, thì nó không tạo cảm giác tệ hơn, chỉ là khác đi thôi. Một sự đông đúc thì khó chịu nhưng không nguy hiểm đến tính mạng như bão. Vâng, điều này có thể khiến phần giữa của câu chuyện hơi chững lại và làm giảm tác động của quyết định cuối cùng. Nhưng ở đây có một câu hỏi. Liệu việc tăng mức độ nguy hiểm có nguy cơ làm câu chuyện trở nên quá đáng sợ cho trẻ em không? Một câu hỏi rất xác đáng.
Leo thang không nhất thiết có nghĩa là nguy hiểm đến tính mạng. Chúng ta có thể xây dựng sự leo thang về mặt cảm xúc và mức độ khó chịu. À, ra là vậy. Đề xuất của tôi là hãy tăng dần mức độ rủi ro hoặc sự phiền toái theo từng lần di chuyển. Hãy để mỗi ngôi nhà mới ban đầu có vẻ tốt hơn, nhưng lại ẩn chứa một khuyết điểm ngày càng nghiêm trọng hơn. Một mô hình leo thang về sự khó chịu. Tôi thích ý tưởng này. Cụ thể thì mô hình nó sẽ trông như thế nào trong câu chuyện ạ? Chúng ta có thể cấu trúc nó một cách có chủ đích. Ví dụ thế này, lần chuyển thứ nhất đến hiên nhà, vấn đề là cơn bão. Đây là một mối nguy từ bên ngoài, từ thiên nhiên. Ok, cấp độ 1. Mối nguy từ thiên nhiên. Đúng vậy, nó cho thấy sự mong manh khi ở một nơi quá trống trải. Hợp lý. Vậy cấp độ 2 sẽ là gì? Lần chuyển thứ hai đến chuồng gà. Vấn đề ở đây không còn là thiên nhiên nữa, mà mang tính xã hội và môi trường hơn. À, Đó là sự đông đúc, ồn ào, thiếu không gian riêng. Mối nguy bây giờ đến từ chính môi trường sống mà người mẹ đã chọn. nó không đe dọa tính mạng, nhưng nó bào mòn sự bình yên. Chính xác, đây là cấp độ 2, mối nguy từ cộng đồng. Và lần chuyển thứ 3, đỉnh điểm của sự leo thang. Lần thứ 3 đến chiếc ô tô cũ. Mối nguy nên là một mối đe dọa có vẻ trực tiếp và đáng sợ nhất trong mắt mèo con. Con chó to lớn. Dù cuối cùng con chó thân thiện, nhưng mà cái khoảnh khắc ban đầu ấy, À, khi chúng nhìn thấy một sinh vật khổng lồ, thở hổn hển nhìn vào chúng. vâng, nỗi sợ hãi nên ở mức cao nhất tại đây. Sự hiện diện của một kẻ săn mồi tiềm năng, dù chỉ là trong suy nghĩ, cũng là một cấp độ nguy hiểm hoàn toàn khác rồi. Tôi hiểu rồi. Như vậy, chúng ta có một sự leo thang rõ ràng, từ mối đe dọa tự nhiên đến sự khó chịu về môi trường, và cuối cùng là một mối đe dọa tâm lý trực tiếp. Đúng vậy. Mô hình này sẽ khiến việc quay trở lại nhà kho trở nên vô cùng xứng đáng. Nó không còn là hết chỗ để đi nữa. Mà là một lựa chọn sáng suốt sau khi đã trải nghiệm những nơi tồi tệ hơn. Chính xác. Nó cho thấy rằng càng cố tìm sự hoàn hảo, mèo mẹ lại càng đẩy các con vào những tình huống đáng sợ hơn, và những trải nghiệm đó sẽ là nền tảng vững chắc cho sự giác ngộ cuối cùng. Và điều đó dẫn chúng ta đến điểm cuối cùng. Một khi người mẹ đã trải qua một hành trình kịch tính như vậy, bài học cuối cùng mà cô ấy rút ra cần phải thật sự xứng đáng. Liệu thông điệp hiện tại đã đủ mạnh mẽ chưa? Chỉnh để trở nên sâu sắc và độc đáo hơn, vượt ra ngoài thông điệp đơn giản là đừng thay đổi chỗ ở một cách bốc đồng. Đúng vậy, thông điệp hiện tại có vẻ hơi trực diện, đặc biệt là ở những dòng cuối cùng. Nó có cảm giác giống như một câu chuyện ngụ ngôn, nơi bài học được nêu ra rất rõ ràng. Cụm từ không bao giờ vô tình đổi ý nữa cũng khiến tôi hơi băn khoăn. Tôi cũng có cảm giác tương tự. Điểm yếu là thông điệp phụ thuộc quá nhiều vào vài câu giải thích ở cuối. Và như anh nói, cụm từ vô tình đổi ý nghe hơi yếu. Vô tình nó gợi cảm giác đãng trí hơn là một sai lầm trong quan điểm cần được khắc phục. Đúng rồi, nó chưa thể hiện hết sức nặng của những gì cả gia đình đã trải qua. Nó gần như là giản lược hóa toàn bộ câu chuyện thành một lời khuyên hơi cũ kỹ, kiểu như là sống đời bình thường, không nên thất thường. Một cách diễn đạt rất hay, chính xác. Một thông điệp mà có thể là đúng đấy, nhưng nó lại thiếu đi cái sự ấm áp, thiếu cái chiều sâu cảm xúc. Vâng, vậy thì đề xuất của chị là vì để nó không chỉ dừng lại ở cái thông điệp đừng thất thường đó. Tôi nghĩ chúng ta nên điều chỉnh lại bài học, chuyển trọng tâm từ hành động thay đổi chỗ ở sang câu hỏi lớn hơn. Điều gì tạo nên một mái ấm? À, Thay vì tập trung vào việc đừng bốc đồng, hãy tập trung vào cảm giác, an toàn và hạnh phúc. Mái ấm là một nơi chốn vật lý hoàn hảo hay là cảm giác yêu thương khi được ở bên gia đình? điều đó thực sự nâng tầm câu chuyện lên. Nó biến câu chuyện từ một bài học về hành vi thành một sự khám phá về tình cảm. Nhưng làm thế nào chúng ta có thể truyền tải ý tưởng này một cách tự nhiên nhỉ? Chúng ta có thể rải những gợi ý nhỏ, những hạt mầm của ý tưởng này xuyên suốt câu chuyện, thông qua lời thoại của những chú mèo con. Hay đó. Ví dụ, sau lần thất bại ở hiên nhà, một chú mèo con có thể nói: ở nhà kho thích hơn mẹ à, con thích mùi cỏ khô quen thuộc. Rồi sau khi thoát khỏi chuồng gà, một chú khác có thể nói: ở nhà kho yên tĩnh hơn, vì ở đó chỉ có anh em chúng con và mẹ thôi. Tôi thích điều đó. Những câu nói ngây thơ này sẽ tinh tế xây dựng chủ đề rằng cảm giác an toàn của chúng đến từ sự ổn định, sự quen thuộc và quan trọng nhất là sự hiện diện của người mẹ. Chính xác, chúng đang định nghĩa mái ấm theo cách của riêng mình. Vâng, Và khi đã có những hạt mầm đó, sự giác ngộ cuối cùng của mèo mẹ sẽ là một sự đơm hoa kết trái tự nhiên, chứ không phải là một kết luận đột ngột. cảnh đó có thể diễn ra như thế nào? Sau đêm thức trắng trong chiếc ô tô cũ, cô có thể nhìn đàn con đang co cụm vào lòng mình và thi thầm một lời tự sự chân thành thế này:
Mẹ đã sai rồi các con ạ. Mẹ cứ mải mê đi tìm một nơi hoàn hảo, nhưng giờ mẹ nhận ra mái ấm thực sự của chúng ta chính là nơi cả nhà ta được ở bên nhau, an toàn và ấm cúng. Một câu thoại tuyệt vời. Nó truyền bài học từ đừng bốc đồng sang một thông điệp ý nghĩa và phổ quát hơn rất nhiều. Nhà là nơi có những người thân yêu. Vâng, Nó không chỉ là về việc sống đời bình thường không nên thất thường, mà là về việc nhận ra điều gì mới thực sự tạo nên một mái ấm. và đó chính là mục tiêu. Một câu chuyện thiếu nhi hay không chỉ dạy một bài học mà còn gợi lên một cảm xúc. Tôi hoàn toàn đồng ý. Và cảm xúc về mái ấm, về tình thân luôn là một trong những cảm xúc mạnh mẽ nhất. Tóm lại, bản thảo này có một nền tảng rất vững chắc và có 3 cơ hội chính để làm cho câu chuyện trở nên mạnh mẽ hơn nữa. Thứ nhất, làm sâu sắc thêm động lực của mèo mẹ bằng cách cho cô ấy một lý do cụ thể, hữu hình ngay từ đầu, để hành động của cô trở nên dễ thông cảm hơn. Thứ hai, xây dựng sự căng thẳng leo thang qua mỗi lần di chuyển, không nhất thiết về mặt thể chất mà có thể về mặt cảm xúc và môi trường, để tăng kịch tính và làm cho quyết định quay về trở nên ý nghĩa hơn. Và cuối cùng, tinh chỉnh thông điệp cốt lõi. Thay vì một bài học đơn giản về sự bốc đồng, hãy hướng nó đến một sự khám phá sâu sắc và ấm áp hơn về ý nghĩa thực sự của mái ấm. Vâng, rằng đó không chỉ là nơi chốn mà còn là tình thân. Đây là một bản thảo có một trái tim ấm áp với một bài học quý giá về gia đình và sự an toàn. Những đề xuất này chỉ là một vài hướng đi để câu chuyện có thể tác động mạnh mẽ và sâu sắc hơn nữa. Tôi tin rằng những thay đổi này sẽ giúp trái tim đó đập mạnh mẽ hơn. Chúng tôi rất mong được xem lại bản thảo sau khi bạn đã chỉnh sửa.